Trà Môn Vàng này cũng gốc này cũng nhiều năm rồi à. Tôi trồng đạo Trà Môn Vàng nhóc hết trơn này. Này đường đi ra trái là đất mà bên nhau hạnh phúc đông đầy. Em biết mình bắt đầu từ đâu, vui mình hẹn nhau phố chơi. Đây là thành quả lao động á, nguồn gốc là ok nha. Góc tranh rõ ràng. Đường thì là bò bên đây, bò bên đây là 6 mét nè. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.